Nhất là vào mấy mùa trời lạnh thì ăn thật là tuyệt vời nữa. Thịt ba chỉ củ cải xào mắm ruốc ha. Có thể là mấy bạn chưa ăn qua món này, nhưng mà mình thì mình đã thực ăn món này rồi. Nó rất là bắt cơm mà rất là dễ ăn. Có thể thay thế một món mặn cũng được, mà có gọi là món xào cũng được. Thì bây giờ mình sẽ hướng dẫn mấy bạn ha. Trước tiên thì chúng ta sẽ nói tới cái phần mà mắm ở đây thì chúng ta có sử dụng là một muỗng ăn cơm mắm này gọi là mắm ruốc Huế. Mấy bạn cho miếng nước sôi vào ha, xong mấy bạn khuấy cho nó tan ra nha. Mấy bạn khuấy cho tan ra, khuấy cho tan hết cái mắm ruốc. Để làm gì? Để khi chúng ta khuấy như vậy á, khi chúng ta nấu á, thì cái phần cát của mắm nó sẽ lắng xuống dưới đây. Thành ra lát nữa chúng ta sẽ chỉ lấy cái phần nước ở trên thôi. Chúng ta đổ tới cái phần cuối có cái phần cát thì chúng ta sẽ bỏ lại nha mấy bạn nha. Chứ còn nếu như mấy bạn múc vô để xào luôn cũng được, nhưng mà vậy chúng ta sẽ phải ăn cái cát. Và thứ hai nữa là tại sao mình cho nước nhiều như vậy? Mình cho nước nhiều như vậy để cho cái phần ba chỉ của chúng ta mềm ra. Rồi chúng ta bật bếp lên. Rồi chúng ta sẽ cho, đầu tiên thì cái món này muốn ngon thì phải là nhiều sả. Chúng ta có hai muỗng ăn cơm đầy sả. Rồi mỗi thứ một muỗng cà phê hành tỏi. Rồi chúng ta cho dầu ăn vô đây. Chúng ta xào cho cái hương vị ở này nó lạnh lên, giống như hành, giống như gần như là sa tế vậy đó mấy bạn. Đặc thù của món này là nó nhiều cái hương vị, nó nhiều cái mùi hương á, rất là mạnh, của mùi xả, của mùi mắm. Rồi sau khi nó hơi vàng rồi ha, hơi vàng bắt đầu mình lại cho thịt vào, mình xào xém cạnh cái phần thịt của mình. Rồi để cho cái phần thịt của mình nhanh mềm hơn, tại vì quan trọng cho thịt chúng ta phải mềm thì khi chúng ta ăn sẽ không bị dai. Bắt đầu chúng ta múc cái phần nước mắm vào đây, chúng ta múc cho 2 muỗng thôi nha các bạn. Chúng ta cứ cho từ từ như vậy thôi, mấy bạn đừng có cho hết một lần nha, cứ cho từ từ như vậy. Để thứ nhất, để phần xả nó làm bay cái mùi mắm lên, sẽ bớt cái độ nồng của mắm, mà cái mùi nồng của nó mắm đi, mắm sẽ dịu vàng hơn và thơm hơn. Và chúng ta cứ xào với cái thịt như vậy, xào đến khi nào cứ cạn mắm lại thêm 2 muỗng thì cái ba chỉ của chúng ta sẽ mềm luôn. Rồi tới lần cuối cùng á, thì bắt đầu khi chúng ta cho phần mắm vào lần cuối cùng á, thì chúng ta sẽ cho hết cái phần củ cải vào. Rồi khi cho củ cải vào, mấy bạn nêm luôn gia vị vào cho mình nhé. Chúng ta ở đây không có nêm mắm muối gì nữa ha, chúng ta chỉ nêm đường và một ít bột nêm thôi. Mình cho vào đây là 1 muỗng ăn cơm đường, 1 muỗng cà phê bột nêm. Rồi chúng ta đảo đều lên. Và cái lúc này mấy bạn đừng có mở lửa lớn quá, vừa phải thôi, để cho cái phần củ cải hút được cái phần gia vị là mắm vào.
khi cái phần mà mình xào xong rồi cái bắt đầu cái nước nó cạn từ từ thì mấy bạn có thể là thử cái củ cải. Nó có những loại củ cải nó rất là nhanh mềm, có những củ cải dài rất là cứng, mình chỉ cần lấy cái cây mình xăm qua củ cải nó mềm ra một chút là được. Còn mấy bạn mà thích ăn cái củ cải mềm chút thì mấy bạn cho thêm một ít nước vô, các bạn nấu thêm một lát nữa để cho cái củ cải nó thấm gia vị và nó mềm ra ha mấy bạn. Rồi bây giờ bắt đầu sau khi cạn hết nước, cái phần này là chúng ta xong rồi đó, các bạn chờ cho cạn nước nha. Cạn nước khô luôn, khô bám vô luôn. Rồi mấy bạn nào mà ăn cay được á thì sau khi hoàn thành xong mấy bạn cắt cho mình ít ớt, mà nên cho một ít ớt vô. Nếu như mắm mà ăn có chút xíu ớt vô á thì nó sẽ giảm bớt cái mùi tanh của mắm và nó dễ thích vị ăn nó sẽ ngon miệng hơn. Món này mà trời lạnh mà ăn cơm thì rất là tuyệt vời đó các bạn. Rồi sắp cạn rồi nè, bây giờ bắt đầu mình cắt ớt vô mình tắt bếp rồi. Xong rồi chúng ta đã xong cái phần củ cải, thịt xào củ cải với mắm ruốc ha. Chúng ta cắt ít ớt vào trong đây. Rồi cho ít hành lá vào. Rồi đảo đều lên cho ra món thôi ha mấy bạn. Cái mùi thơm của mắm, cái xào quyện với củ cải và thịt, ớt, hành, thịt ba chỉ có độ béo, các bạn sẽ có một món ăn rất là dễ ăn. Nếu mà bạn mấy mùa trời lạnh thì ăn thật là tuyệt vời nữa.